Thôi là một buổi sáng nữa bắt đầu hành trình đi những cái nước tăng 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 ta tăng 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 mấy cái nước tăng tăng ở Trung Á. Từ đó hành trình của mình là từ Azerbaijan đi dọc theo biên giới đi qua Iran, rồi từ Iran bây giờ mình sẽ đi qua Turkmenistan. Còn là những đất nước bí hiểm. Giờ tăng 1 là đi ba cái tăng 2 là đi Turkmenistan này, còn không biết là tăng 3, tăng 4 sẽ đi nước nào đây thì cùng theo trong Honda để đi tới những quốc gia tăng nha. Có thể là Kazakhstan hoặc là Kyrgyzstan. Để đi đường bộ thuận tiện nhất, Ka sẽ đi vòng qua đất nước Ba Tư, nhìn lái một đêm. Vừa rồi thì chiến tranh xung đột giữa Iran và Israel đã để lại nhiều hậu quả và cảnh tam quan ở thủ đô Tehran. Farhokha còn đến tận nơi để chứng kiến và còn gặp cô dâu Việt ở nước này để hiểu thêm về cuộc sống ở đây. Ka còn được đài truyền hình Sinbad, chính thống Hồi giáo Iran, mời làm diễn giả để giới thiệu về nước mình cho khán thính giả Ba Tư. Sau đó thì còn hành hương tới thánh địa Hồi giáo của dòng Shia. Đó là một tập vlog nhiều trải nghiệm. Mời bà con đồng hành cùng chuyến xe dịch khắp thế gian. Đầu tiên thì chúng ta hãy xuất phát từ đất nước Azerbaijan. Ôi, chào đến từ khối Xô Viết cũ. Đây tại thủ đô Baku có một lá cờ của Azerbaijan quá bự luôn. Chính giữa cũng là vầng trăng lưỡi liềm với ngôi sao nữa nè. Mà có 3 sọc ha. Đây là khối Liên Xô cũ nha. Bởi vì bây giờ thấy hộ chiếu của Việt Nam mình mạnh ghê, đi được nhiều nước. Mấy nước Trung Á hầu hết là miễn visa cho Việt Nam rồi đó. Chỉ cần lên điền form mà trả đâu chừng 25 đô, 30 đô là được vô chơi rồi. Khu này cũng rất là đẹp. Nhất là mùa thu mùa đông thì cũng rất là giống châu Âu. Thử một người một lần đi tới những cái nước Trung Á coi sao, rất là đã. Xung quanh đây hầu như nước nào cũng miễn visa cho Việt Nam còn gì nữa. Mấy nước tăng á. Ngay cả Thổ Nhĩ Kỳ giờ cũng miễn visa luôn rồi. Đây là khu trung tâm của Baku nè, thấy cũng rất là hiện đại đẹp. Nhưng mà ra khỏi trung tâm thấy nó nhơi nhết mà nó sập xà hay sao. Wow, nguyên cái tầm nhìn ha, toàn thể luôn. Phía sau là tòa nhà nổi bật và ấn tượng nhất. Thiết kế theo hình 3 cái gì đó không? Ở Việt Nam mình 3 cái là một cái gì đó rất là kiên kỵ trong kiến trúc. Mà ở đây người ta xây 3 cái chĩa lên nè. Gọi là Baku là ba con lửa, ba cục lửa chĩa lên. Bởi vì ở đây là khí đốt và dầu mỏ đồ nhiều á, vùng đất của những ngọn lửa, bởi vì mà thiết kế tòa nhà theo hình ngọn lửa phập phùng. Giống như 3 cái chân đế vậy đó. Cây đinh 3 của thần Shiva hay sao. Nè, đây thành phố sạch đẹp, gọn gàng, đẹp ghê. Ở khối Xô Viết cũ là thành phố nào cũng đẹp chứ. Mấy nước này xưa chắc theo cộng sản phải không ta? Đây, qua ra bờ sông chơi thử ơi. Ủa anh, đây không phải là bờ sông nha, đây là biển Caspi. Biển nội địa lớn nhất thế giới. Ra bờ kè chơi. Quá trời hú hồn thiên địa ơi, không ngờ Baku quá trời phát triển rồi. Ngoài tòa nhà 3 ngọn nến lung linh thì đây còn có những tòa nhà rất là đặc trưng. Thủ đô quá trời hiện đại rồi. Hầu như mình tới đây không thấy gì là gọi là Xô Viết hay là những giá trị truyền thống nữa. Ở đây có tòa nhà nhìn giống hệt cái đồng tiền luôn, tròn tròn. Rồi bên đây thì sẽ đi qua một cái đài tưởng niệm chiến thắng thời chống Liên Xô tan rã thì Azerbaijan bắt đầu độc lập vào năm 1991. Quá cao rồi trời. Cái cổng gì mà dữ vậy. Này khánh thành năm 2020 nè. Hồi đất mấy cái quốc gia dầu mỏ sao mà giàu dữ không biết. Nước này thấy khoan dầu ngoài đường luôn á, lộ thiên luôn á. Đâu cần phải đi ra xa ra biển mới có dầu đâu mà. Dưới nhà dân sống ở dưới thôi cũng tự đào dầu được. Người dân đây dễ thương ghê trời, ai cũng chào mình kìa. Mà trời quá trời buồn rồi, mùa đông thì quá âm u, không biết mấy người mà sống đây có bị trầm cảm không? Mấy ngày liên tiếp không thấy ánh nắng mặt trời đâu chứ. Quá nhộn nhịp rồi. Đây là một cái con đường rất là dài, giống như phố đi bộ Nguyễn Huệ mình vậy đó. Phố đi bộ vào mùa thu đông rất là đẹp ha. Hi. First information, maybe as you are into photography, you can go to these beautiful places. Yeah, already been there, sorry. This beautiful Yeah, place, thank this you. beautiful place, have some. Rồi, nữ vương, nữ thần kìa. Rồi, nước này ai biết là nước Hồi giáo đâu ta. Sao toàn là ăn Giáng sinh rồi lễ hội cuối năm này hệt mấy cái nước theo Thiên Chúa giáo vậy. 어딜 잘 빌려라. 네, no. 네. Nè. Bởi vì nó Azerbaijan là một cái quốc gia rất là đặc biệt, nằm giữa 3 cái vùng tam giác. Ở trên là Nga, ở dưới là Trung Đông, Iran. Còn phía bên trái là Thổ Nhĩ Kỳ theo phương Tây. Mà Hồi giáo đây rất là thoáng nha, trong khi những cái nước Hồi giáo ở châu Á mình như là Indo, Malai thì
vô kiếm người hút thuốc hay là uống rượu bia không có luôn. Còn ở đây uống rượu bia, những cái thức uống có cồn là bình thường. Bởi thấy đầu hồi bên đây thoáng ha. Nhìn đây giống như phương Tây vậy nè, giống như ở châu Âu vậy đó. Không khí Giáng sinh, không khí cuối năm tràn ngập luôn. Cởi đồ ra hết rồi. Yeah. Đây là món đặc sản của Azerbaijan nè, giống như cái mì nướng vậy đó. Còn đây là món ngọt. Món ngọt đó làm từ cái gì vậy ta? Sao giống chả? Sao giống chả ăn cơm tấm đi. Mấy cô này mặc đồ truyền thống nè. Người lớn thì có chùm đầu nha, mà người trẻ bây giờ đâu còn chùm đầu chùm mặt nữa đâu. Đâu biết nè. Salsa green. Cream. No, green, green. Green. Green là cái gì ta? Green, green. Curry. À. Cỏ. Dạ, cỏ. Ngọt. Cheese. Ta khó ăn lắm. Đây là cổng để đưa vô mình vô phố cổ của Baku nha. Rồi phố cổ giờ hiện đại quá. Hồi xưa cái này là một cái tường thành cũng rất là lớn, rồi xung quanh có tường thành, cổng rồi bao quanh. Đây ngay trung tâm kế bên tòa nhà 3 ngọn lửa là mọi người thấy một cái nghĩa trang. Trời ơi, lần đầu tiên thấy nghĩa trang ở giữa trung tâm luôn nha. Đây là những người mà đã mất vì cuộc đàn áp của Liên Xô nè, cho cuộc nổi dậy và độc lập của Azerbaijan. Những người này là không sinh cùng ngày, cùng tháng, cùng năm, nhưng mà nằm xuống và mất cùng năm, cùng tháng, cùng ngày. Đó là ngày 20 tháng 1 năm 1990. Quá trời chân dung và những bia đá đây luôn. Ngày 20 tháng 1 năm 1990 là ngày quốc tang mỗi năm của Azerbaijan để tưởng nhớ cho cuộc đấu tranh giành độc lập. Và Azerbaijan là độc lập vào năm 1991, một đất nước cũng rất là non trẻ. Và phía cuối con đường mình sẽ thấy là ngọn lửa bất tử, tượng trưng cho tinh thần đấu tranh của người Azerbaijan không bao giờ tắt. Đúng là đất nước của những ngọn lửa, đi đâu cũng thấy lửa chứ. Đây là tàu mình sẽ đi vòng vòng Baku được luôn. Nghe nói cái tàu này đi qua Georgia luôn nè, qua Armenia luôn á. Mà có cái là không qua Iran thôi, phải qua Iran cái nữa khỏe quá, mình đi qua Iran chơi. Ôi tàu 2 tầng cũng trời, như Thụy Sĩ vậy đó. Ôi tàu xịn quá vậy. Đảo quá à. Ôi coi nè, dầu mà nhiều dữ vậy trời. Đi tàu nhìn ra ngoài thôi mà máy khoan dầu quá nhiều luôn nè. Hèn chi không biết giá xăng bên đây nhiều ha, chứ cũng rẻ lắm. Bởi đi phương tiện đi lại bên Azerbaijan quá trời rẻ rồi. Đi tiếp tục hành trình khám phá Azerbaijan, mình sẽ đi theo cung đường tơ lụa những cái nước Trung Á, từ Baku đi qua Iran rồi tới Turkmenistan và những cái nước tăng gì đó. Tăng. Đây, Zanadat chỉ khoảng 30 cây từ Baku thôi mình đã tới được. Một cái địa danh rất là nổi tiếng. Ai cũng nói Azerbaijan là vùng đất của lửa ha, thì đây chứng minh những cái ngọn lửa bập bùng ở đâu mà dưới lòng đất nó cứ cháy gì đó. Người ta nói là ngọn lửa này chú suốt mấy ngàn năm qua không hề tắt nha. Nghe nói là 4-5 ngàn năm rồi đó trời, cháy hoài vậy đó. Mà dù có tuyết hay là mưa gió mạnh cái nào cũng không tắt luôn. Và đặc biệt là càng vô mùa đông thì lửa càng mạnh, cháy dưới lòng đất lên cháy ngộ ha. Mùa đông tới đây sưởi ấm hết sức đã luôn, ấm áp. Ấm không? Đảo quá. Ai cũng đứng đó kìa, trời quá trời lạnh luôn. Lạnh quá, hàng si đứng xung quanh để ấm hả? Ở đâu dưới lòng đất mà cháy lên. Có khi nào ta đốt dưới lên trời, có cái lò vậy dưới không? Ủa hôm bữa mình đi Iceland là thấy khói là dữ lắm rồi. Ở dưới khí ga. Ở dưới khí ga nó bốc lên á. Mà sao nó cháy đúng cái khúc này ha. Rồi có mùi khí ga nha. Mà tuyết hay là gió mưa gì cũng không bao giờ tắt, cháy hoài vậy. Ôi nguyên một cái vách đá này cháy bừng lên nha, đứng đây ấm quá. Ở chứ có hào có tôm rồi đỡ lên nướng luôn. Ấm quá nè. Ngộ á, đâu dưới lòng đất mà nó cháy phừng lên. Cái này mới đúng là hỏa Diệm Sơn rồi trời. Bữa đi hỏa Diệm Sơn ở Trung Quốc vậy đâu mà lạnh. Không có miếng lửa nào, ở đây có lửa nè, đúng là hỏa Diệm Sơn luôn. Cái này chắc càng đào đất ra nó càng cháy bừng lên đúng không? Mấy cái khe thôi mà nó bốc cái khí gì lên đốt dữ. Mà này không biết lấy bình chữa cháy xịt vô tắt không ta?
Ở Azerbaijan cũng có bái quả giáo nữa, ta tưởng bái quả giáo ở Ba Tư thôi chứ. Mà thực ra là ngày xưa bái quả giáo là một cái của Ba Tư là một cái triều đại rất là rộng lớn, trải dài tới Azerbaijan hiện đại luôn. Bởi vậy mà bây giờ ở đây có một cái ngôi đền bái quả giáo nữa nè, thờ lửa. Ở đây cũng là ngọn lửa bất tử, ngọn lửa bất diệt nè. Mấy nước bên đây đi du lịch mắc cười quá, không biết vô mấy chỗ này coi cái gì nữa. Một ngôi đền kết hợp giữa bái quả giáo, Ấn Độ giáo và Sikh giáo. Ngôi đền ngày nay chủ yếu được xây dựng vào thế kỷ thứ 17 bởi cộng đồng thương nhân người Ấn Độ khi tới Baku. Hiện nay thì tại các phòng nhỏ quanh đền có đặt những cái tượng sáp mô phỏng lại việc các tu sĩ thực hiện nghi lễ hành xác, như là nằm trên giường đinh hoặc là đeo xích sắt nặng quanh cổ, tái hiện lại chân thực lối sống khắc khổ của những người sùng đạo xưa kia. Kìa, coi có mua cái vàng được không? Videoya çeksene. Hả? Toilet. Tưởng gì dắt đi toilet. Rồi bây giờ mình sẽ đi xe tới Astana nha, biên giới với Iran. Qua đây kêu Baku là Baki không mà trời, ngộ thiệt. Đây lên. Nè Baki nè. Đây là xe đi tới biên giới đây. Hả? Hành trình xe buýt 4 tiếng mình sẽ tới với biên giới giữa Iran và Azerbaijan. Sáng mai thì mình sẽ tranh thủ đi vượt biên sớm. Şindan otel. Şindan otel istedi. Şindan otel. Ôi luôn là luôn. Rồi cho đi miễn phí kìa, chở Hương mất hết tiền mặt rồi. Tới đây gặp ăn nhân nữa rồi. Quý nhân. Ôi mấy đứa trẻ vậy nữa. Trời còn sách hành lý tiếp nữa kìa, đưa lên nữa kìa. Thôi đưa qua Tam Thái Tử luôn vậy. Bunu aldılar söylemesinler. Gan quá mình dám lên xe người lạ. Thôi đưa lên Tam Thái Tử luôn, này gặp xe bự nữa chứ. Rồi đưa hành lý lên tiếp nữa kìa. Kìa chỉ đường đi về nữa kìa. Bu açık kalarda yavaş yavaş sürer. Vô không chạy. Azerbaijan. Nè, đưa vô coi, để ai lấp. Để cho tim cho coi, ai lấp Azerbaijan coi. Nè, nửa trái. Azerbaijan. Good, Azerbaijan good. Yeah. You have to do it. Ở Iran á là phải che lại vậy nè. Đây. You wanna take the boat? Tặng luôn cái khăn nữa nè, người ở đây dễ thương ghê chưa? Tặng luôn khăn còn đãi ăn nữa nè, thấy không? Để ăn mà còn tặng luôn cái khăn để đang ở sát biên giới Iran, mai quay Iran nè. Khăn nó nổi đẹp nữa. Ôi hộp màu áo luôn. So one Vietnam dong is how many dollars? $1 is equal to 27,000. Oh my God! Same with Iran, many zero. Yeah, I know. Money. When you are at Iran, just if they like ask for price, just like let's I give you an example. You want to buy this, yeah? And you say how much does it cost? They will show you the price. Look at the zeros. If there is too many zeros, you to Iran. Where are you gonna go? Like, what is it? Nước nào nữa? Turkmenistan. Why? Why you ask why? Why you ask why? It's like basically trying to go to Syria, bro. Have you been to Armenia? Armenia. I've been there. For real? They are our enemies. I cannot go to Georgia, Armenia. Armenia is our enemies. You. Yeah, nice to meet you again. Dễ thương quá. Where's the... Ủa hết lạnh rồi. Trả tiền luôn kìa. Cái gì trời áo trả tiền luôn kìa. Let me pay you. Bỏ vô pay. Trời ơi đừng kêu taxi trả luôn. Bye. Giờ không có visa Iran nè, nghe nói visa miễn visa mà không biết tin nổi không nữa nè. Ghê quá. Rồi lỡ qua bển xuất cảnh Baku xong rồi không cho quay lại Azerbaijan sao? Không có bên nào chứa chứ rồi sao?
Thôi đi, chị vô thử đi hả? Sức rồi là không quay lại được đâu nha, suy nghĩ chưa? Đây có được quay phim không? Hong Kong Hill. Hill. Hoàng Thái Hong Kong. Ta. Hoàng Thái Ta. Si. Si. Hello. Giờ mới làm xuất cảnh đúng không? Thôi đây là biên giới giữa Azerbaijan với Iran nè. Không một bóng người luôn. Thì có nhóm 3 đứa đi à. Quá trời vắng vẻ rồi. Đây là biên giới đây, trời ơi. Tạm biệt Azerbaijan nha, tạm biệt đấy, với ta tạm biệt đấy. Tạm biệt Azerbaijan. Liêu liêu không bước qua được cửa khẩu. Bên kia cấm chụp hình không cho mình quay phim. Giờ mình qua Iran mình quay ngược lại. Ông đâu có làm được gì mà đâu kìa. Mặt tức dữ rồi kìa. Yeah, bước vô lãnh thổ của Iran rồi nè. Dưới đây là con sông nè, chia cắt giữa hai quốc gia. Chào mừng đến với Iran, có 3 ngôn ngữ luôn, tiếng Anh, tiếng Ba Tư. Ủa phải tiếng Ba Tư không ta? Như tiếng Azerbaijan. Có tiếng Ba Tư nữa nè. Đây là cửa khẩu biên giới nha. Quá trời vắng vẻ rồi. Chưa thấy quốc gia nào mà vắng vẻ gì nữa. Nè có 2 lính canh đây nè, hành lý mình để bển kìa. Ôi chào mừng mọi người đã tới với Iran. Đây là cửa khẩu mình mới nhập cảnh qua Iran nha. Rồi nhập cảnh xuất cảnh không 2 nước không mà mắc hết. Từ sáng tới giờ nửa ngày, tới giờ 12 giờ mới xong nè. Mà không có ai xuất nhập cảnh chưa. Hai cái biên giới gì đâu mà trắng tanh, không có bóng người rồi mọi người thấy không? Không có giống như Việt Nam với mấy cái nước xung quanh mình. Nào là biên giới Việt Nam, Campuchia, biên giới Lào, Việt Nam, biên giới Trung Quốc với Việt Nam đông bị xèo luôn, người qua lại tấp nập. Ở đây mọi người thấy là không có ai qua lại chứ. Bây giờ hai nước này dù là láng giềng nhưng mà không được có thân cận nhau cho lắm nha. Astana, rồi mới ra ngoài là có người đổi tiền rồi nè. Quá trời một cọc tiền luôn. Iran, có phải tiền thiệt không á? Thì có chữ giả. Mà sao nhiều số không mất kìa. Trời ơi, 1 triệu 1 đô đổi được 1 triệu 2 tiền Iran. Quá khủng khiếp. Cái một tờ này là 1 triệu, bây giờ đếm bao nhiêu chị Trang? 120 tờ nhá. Quá trời tiền luôn. 120 bin diye ben 102 bin euro verebilirler. Welcome to Iran. Aksi İran. Bazar aşağıda ya. Bu 130 verin, bazar 120 diyor. Nè, coi Nerede alıyor? đổi tiền nè. Ủa sao tờ này có 2 suất không vậy? Đó là tiền mới á, này tờ tiền cũ nè. 120'den aşağı vermiyor. Tờ tiền mới cắt bớt số không nữa. Tiền điếm mệt xỉu luôn. Mà tội nghiệp mấy người ở đây quá, đứng đây chứ đâu có khách qua lại đâu, đổi tiền trời. Làm ăn không được nhiêu chứ, tao không có khách. Đổi có 100 đô mà điếm mệt xỉu này giờ. Quá trời tiền, cọc thù lù luôn. Đây, hên quá gặp ông chú này. Mà mọi người ở đây thấy nhộn nhịp hơn ở bên biên giới Azerbaijan ha. Hai đất nước ở cái bên mà không có thuận hoài với nhau ha. Iran coi Azerbaijan là cái gì? Người láng giềng nguy hiểm. Vậy hả? Còn Azerbaijan coi Iran là cái gì? Người hàng xóm không đáng tin. İran Astana. You like Azerbaijan? Like? O Azerbaycan İran. Tại vì Azerbaijan thì thân cận với Israel mà Iran lại không thích Israel. Nghe là người Azerbaijan đâu cũng là điệp viên của Israel nữa. Bởi vì hai nước dù là kế bên nhưng mà không có được thân nhau. Thấy biên giới không ai qua lại luôn á trời. Đây là lần thứ 2 phải không Cao quay trở lại Iran. Đây là quang cảnh biên giới ở thành phố Astana luôn nè. Astana là hai cái thị trấn ở hai bên luôn. Iran với Azerbaijan đều có hết. Giờ tới đây mù chữ nè, toàn chữ số gì lạ quắc lạ quơ, không biết chữ gì luôn. Giờ mình đi mua sim trước hả? Sim card. Sim card, rồi số sim card. Sim card. Yeah, ăn cơm thôi, bây giờ ăn cơm rồi. Đây ngồi giống Việt Nam chưa, ngồi xổm chụp hổm nè. Nói chụp hình dịch nè, bước lên coi, bước dịch lên coi. Dạ chụp hình kìa, xin chụp hình kìa. 9 triệu nè tiền Việt nè mọi người, nguyên cái mâm luôn. 9 triệu tiền Việt. Ủa 9 triệu tiền Iran. 9 triệu tiền Iran là khoảng 8 đô. 9 triệu nhá, 9 triệu phải nói là 9 triệu nhá. Nè, phải nói là 1,2 triệu tiền Iran đó là 1 đô Mỹ. Để cho người ta biết. Thì ghê vậy á. Rồi mà người ta bỏ cái gì vô trong nữa nè. Hôm này 9 triệu này. Này là món vịt nha.
Cơm quá trời cơm ơi hồi. Triệu nha. Mâm gì 9 triệu nha. Mâm này mấy triệu? 4 triệu. 4 triệu. Phải không? Mâm này 4 triệu nè, này 9 triệu nè. Chụp hình nãy giờ nữa kìa. Lần trước đi trước khi quay răng hồi hộp lắm nha, sợ. Thì thấy có bạo động, biến động gì lum chứ. Rồi cho đó người nước ngoài bị bắt gì rồi tùm lum chứ. Đọc nhiều tiền thì coi đi nha. Rồi ông nội này không sợ, không dám đi, không đòi mua bảo hiểm nhân thọ mới dám vô. Ôi, em phải gọi điện về mua ngay lập tức luôn. Bảo hiểm nhân thọ nó đâu có hỗ trợ cho mấy quốc gia mà đang chiến sự đâu. Ông tên ý là chỉ Afghanistan, Iran rồi đó. Ôi đây là trà nè, đây là bánh đặc sản của Iran nè, cho này bánh ngọt nha. Rồi lựa hộp nhỏ rồi đó mà hộp chà bá luôn. Có hả? 3,5 triệu hộp à? Cái này 2 triệu hũ này. Cái này 2 triệu hũ. Này 2 triệu, hũ 2 triệu, hũ lớn 4 triệu. Thôi dạ ổn quá. Cô này làm răng sứ với gắn lông mi nữa. Ôi 800. 800 triệu. Hả? Bao đô mà hộp bự chành bành luôn. Wow, mùa thu thật là tuyệt vời phía Bắc Iran. Thường ai cũng nghĩ là Iran là một cái đất nước rất là khô cằn ha, nhưng mà ở phía Bắc của Iran giáp với Azerbaijan và biển Caspian là một cái thành phố và vùng duyên hải rất là đẹp. Mọi người thấy nè, còn có mùa thu cây lá đổi màu nữa. Mình đi rất là xa, di chuyển lên thành phố Riz là thủ phủ của tỉnh Gilan để gặp một nhân vật là người Việt Nam mà lấy chồng Iran, đã sống ở này cũng gần 20 năm rồi. Bây giờ mình sẽ đi gặp chị ta để biết thêm về cuộc sống của cô dâu Việt tại xứ Iran này như thế nào nha. Đi đâu mà giữ lần rồi. Đây, hello đồng phục con nè. Hello, salam. Ôi, con gái nhìn giống người Việt chưa? Nhìn giống người Đông Nam Á chứ đâu giống người Iran đâu ta. Có chị cưng người. Salam. Salam alaikum. Xin chào. Xin chào. Xin chào. Xin chào. Vô nhà hàng ăn. Tên tên. Kìa, dễ thương mới chào chứ kìa. Đây nữ làm kế toán không mà ta. Đồng phục hả? Trời ơi, sói gì dữ vậy. Rồi vô. Thịt nướng hả? Ai, cưng quá vậy, ai cũng thân thiện nhưng có chị yêu mến Việt Nam rồi. Không, cơm với bơ ngộ á nè. Để vô trên giữa cho nhanh tan. Nhét nó vô luôn, ở dưới nó nóng á là càng tan. Nhà chung cư của chị nè. Nhà chung cư của chị Dân. Ôi bên đây ba chồng chị Dân hả chị? Trời ơi còn khỏe quá ha. Ủa bác salam alaikum. 80 tuổi mà còn khỏe vậy chị? Con gà hả? Này chị nói không có, ở đây có nhiều chồn nhiều cáo á, sợ nó vô nó bắt mấy gà ăn luôn á, chồn cáo sao rừng nhiều nhiều lắm. Đi ra vườn chơi cái đi. Làm sao đây? Có vườn rồi cũng ngon lành ha. Đây là bố chồng của chị Dân nè. Quá trời bất động sản luôn, xây chung cư chia nền ra bán. Nền vậy đó cỡ một căn vậy 900 triệu tiền Việt. Nè, có mới cắt đem lên ăn nè. Có trồng ớt rồi nè. Cả bó xôi. How much for one apartment we buy? Maybe 3 milliard or 4 milliard. 3 tỷ tiền Iran một căn là nhiêu? Very cheap, very cheap. I don't have money. Đâu rồi. But then you love rồi. Hả?
Koten, you love. Hả? Koten, Cô tên. come Koten. Deng, come Koten. Cô tên là cái gì? I'm say I don't have money. Come Yeah. Koten. Không có tiền. Không có tiền. Koten, come Koten. Đại gia Iran. Yeah. Đại gia. Rồi ơi. Businessman. Thấy mình lạnh quá nên đốt củi lên sưởi ấm. Iran mùa đông rất là lạnh nha, nhất là phía Bắc á. Bây giờ còn đỡ nè, cỡ 1-2 tháng nó bắt đầu tuyết rơi chắc bốc hết. Đòi về Việt Nam kìa, đòi về Việt Nam chung mình luôn. Từ lúc mà chị qua làm dâu bên này là ở đây đó giờ luôn không? Mười mấy năm luôn hả? Xin chào kìa, tao xin chào kìa. Bên đây là nhà của chị hai ảnh. Là chị chồng của chị Vân. Bí đỏ nè. Đấy, ôi rồi trong đó nhiều quá nè. Sao rồi chị, này nhà chị là mình trồng á hả? Giờ chuẩn bị vô mùa thu hoạch đúng thôi, mùa đông xuống là chết hết. Ôi, ấm áo. Ở ngoài lạnh quá, vô nhà chị ấm. Rồi thảm đi răng nè, thảm 34. Bé nói tiếng Việt được không chị? Nhà có cái thảm gì đảo á. Ấm cúng gì không? Ghê. Nước thì được nhưng mà món Iran này ăn không được phải không? Cá chiên còn ngon. Cá chiên chỉ để thì bình thường. Cá chiên còn cơm sắp ron nữa. Giống gạo tấm hả? Gạo tấm của Iran á. Gạo này chưa thử. Bữa giờ có ăn gạo bự không à? Gạo bự dài dài không phải của Iran đâu. Em ăn trong Cái nhà gạo gì quá à? thường là của Ấn Độ không á. Tụi em qua đây được mấy lần rồi? Đây là thứ hai nè. Lần thứ hai nữa hả? Dạ. Trời đi Mã Lai gặp nè. Duyên trời định nhiều bị trôi. Mà lúc đó chị nghe răng chị sợ không? Không, bình thường còn sao kỳ với ta. Sợ á. Giờ nghe sợ hả? Giờ mới sợ á. Tại hồi đó không biết cái chính trị nhiều phải không? Giờ quay ngược thời gian chị sẽ chọn nước nào? Còn thời gian ở bên Việt Nam chưa chắc. Khổ qua dồn nào lẻ vậy? Khổ qua hiếm lắm á bên này á. Bên này ta cũng không ăn ớt luôn á. Nước mắm nè trời. Bên này nè, ta thích ăn là ăn ngồi với này giống Việt Nam vậy hả chị? Đúng rồi. Thích chải với này nè. Thấy trong nhà hàng cũng có mấy cái chỗ cái chổng á. Giống như cái chổng bên mình á. Cũng vui, ngồi hồi cũng mỏi. Ủa gà này trên nước nào lẻ vậy? Đây là thủ phủ của tỉnh Gilan gọi là Ras. Yes. Và đây có chị Vân và đây là anh Mustafa, rất là vui tới đây được anh chị đãi một món ăn của Việt Nam. Và đây không ai ăn khổ qua hết trơn, mà có trái khổ qua ăn là thấy quý cỡ nào rồi đó. Và đặc biệt là có gạo Iran nữa nha. Chị Vân đã lập gia đình với anh Mustafa khoảng hơn chục năm hả chị? 15 năm. 15 năm. Một mối duyên rất là xa. Trời ơi, I like. Trời ơi. Biết rồi. Biết rồi. Đâu đi về Việt Nam cũng đủ xé gió kinh hồn luôn, ngày nào cũng đi kiếm chết. Đi với ai? Thiệt, đi cặp bè các bạn mấy người bên Việt Nam á. Trời ơi, Sớm hả chị? Mấy cái ông bên Việt Nam mình mấy Tây này về mê lắm. Trời ơi, ngày nào cũng rủ đi hết. Là mấy ông ở sớm hả? Đi đám cưới cũng rủ, sinh nhật cũng rủ, đi kiếm muốn chết. Chị thấy cái tiếng ba tư khó không? Mà Giỏi lắm hả? Giỏi phát âm khó mà. Ủa, đi đâu mà vậy? đi xuống quỷ cầm cái tấm làm nó làm thầu số nhà mà đã cầm tiền nó trả tiền công á, tiền thợ á. Xuống đấy. Trời ơi, đại sứ quán xuống đây mà ổng nghỉ đi làm mới phải đưa lên tới Exatvoza nữa trển mấy ngày mấy trển đi làm giấy tờ á. với bà già luôn. Đi qua tới bển luôn đó. Ngôn ngữ có giống nhau không chị? Hai nước á? Ngôn ngữ có giống nhau không? Khác nhau. Hỏi Ủa bển cách giao tiếp tiếng Anh hả? Đánh tiếng Anh. Hồi đó là Thổ Nhĩ Kỳ với Iran là một nước. Giờ đây nên chắc nữa lên núi Bà Đen rồi hả? Được rồi, về chị không có nhắc đến đi. Chị có đào có đài không? Có chứ. Mà đó mới qua thấy hòa dập dễ không chị? Đây á. Hồi đó mới qua chị ớn. Dạ, hồi bốc. Rồi từ từ cũng quen. I'm going to Vietnam every day drink rượu. Oh my god. Cái gì? Đi về Việt Nam ngày nào cũng uống rượu. Đi uống rượu. Chết rồi. Uống chết rồi. Việt Nam Ôi ôi, Vietnam people drink rượu nhiều lắm. Giờ nói được tiếng Việt luôn kìa. Nhiều lắm. Nhậu nhiều lắm. hai người cùng đi du lịch gặp nhau một đứa thứ ba. Ổng làm bên Mã Lai á. Mà tự nhiên dính. Ta cũng chọc qua chọc lại ghẹo dữ lắm. Trời đừng biết mắt đưa tình rồi đó. Ghẹo tới ghẹo lui luôn. Không biết ai ghẹo ai nữa. Đừng biết mắt đưa tình rồi đó. Vô. Rượu. Rồi bây giờ chị Vân còn đưa mình lên tới Tehran nữa nha. Từ Gilan lên tới Tehran. Rồi lên xe.
Ghê lăng. Tạm biệt Ras. Tạm biệt Ras. Tạm biệt Ras. Tá lả đồ ngâm chua luôn. Tỏi ngâm, nho ngâm. Ớt nè. Trời ơi, bắp, đậu rồng cũng ngâm được nữa. Ô liu nướng, ô liu vàng, ô liu xanh, ô liu đen gì cũng có hết. Mình ăn ô liu như phương Tây vậy. Mà hạt ô liu bên này là có tẩm thêm một cái lớp gì đó bên ngoài ha, giống như đậu hạt chứ người ta xay nhuyễn ra. Trái ốc chó sao? Trời ơi, chó mất tiền lắm, mình ta xay ta đỡ vậy nè. Chứ không phải là bơ đâu nha, chó xay ra để mứt lên ăn. Ôi không quen ăn mấy này đâu. Chua quá. Trời ơi, không biết ăn. Ăn tối rồi. Xin chào. Tại bữa mấy vụ chiến sự đồ lùm xùm á, người Việt đa phần ở Tehran về hết rồi. Không, nhưng mà qua hết rồi. Qua lại hết rồi. Qua lại hết rồi. Đi mấy người đó xuống là chồng chị đưa đi về bển. Di tản cái gì còn chị có không? Có chứ, chị cũng về luôn, chị về với bé này nè. Chị về một tháng chị qua. Sứ quán đưa hết mọi người về. Đưa hết mọi người về luôn. Là đó là đưa rước đồ miễn phí hết luôn. Chỉ đi được đi thôi, chị quanh về thì vé tự chị mua không? Là đưa về Hà Nội hay Sài Gòn vậy? Đưa về Sài Gòn, chị ở Sài Gòn mà, chị ở Tây Ninh mà. Bên này nó dùng câu là trọng nam khinh nữ đúng không? Chứ em thấy bên đây cũng bình đẳng, bên đây ít nhất là còn nữ còn được ra đường làm, chứ bên Ấn Độ là ở nhà không á. Vé máy bay một lúc trước chị về Việt Nam là nhiều khi năm chị về 2 lần cũng có, mà bây giờ là 4 năm 6 năm chị mới về 1 lần. Bởi vì lúc trước là vé máy bay là chị đi là 3 triệu. 3 triệu chưa? Đúng rồi, 3 triệu tiền Iran. Mà bây giờ vé máy bay là 100 mấy chục triệu rồi. Trời ơi. Rồi lên dữ vậy. Trời ơi. Trời ơi. My wife can speak Persian. So much. Chắc là do chiến tranh. Không phải ảnh hưởng chiến tranh đâu, tại vì Iran này nó độc thân, nó chơi độc thân, nó không có chơi với ai không? Nó đâu có chơi với Mỹ đâu, không có chơi với vòng vòng, nó chỉ chơi nước nó, không có chơi nước láng giềng không? Nên là nó bị cô lập á, nó mới bị vậy á. Ở nước này nè. Được, có nghe cái vụ mà bên Lạng Sơn không? Có vậy sao hả? Rần rần ở Việt Nam kìa. Thôi, nghĩ coi phim cái hết ngủ được luôn á. Chị có coi không? Coi xong đi tới đâu cũng nhìn coi luôn hả? Thì coi luôn hả? Ghê vậy? Coi video lúc trước rồi chứ mà mới đây nhưng mà đâu mà quần qua tới Iran như vậy? Mà em chưa coi phải không? Đâu có dám coi. Ghê quá à. Ôi, khủng hoảng tài chính luôn em coi. Nói chung là mở cửa ra nhìn thấy không sao. Thôi tới đây được rồi, để tụi em vô. Đây trong hẻm này nè, gần đây à. Cảm ơn nhé. Không có Có cần gì thì gọi chị không? Araya sipariş verelim dedim bir yana. Yes. Ngày mai em ăn sáng em muốn ăn cái món mà thịt cừu phải không? Là kêu ổng điện thoại người ta kèm lại tới chỗ đây. But I'm think better you go inside Kara, you know. Was more than all the bombs that was used in during Second World War. But Braveheart Vietcongs, they defeat US. Bác nói là cái đường bom mà đánh xuống Việt Nam còn nhiều hơn là cái đường bom thả trong chiến tranh thế giới thứ hai nữa. On 1979-75, when Vietcongs kicked out Americans from their country, we had big celebration in Iran. Còn cái lúc mà Việt Nam mình đánh đuổi được quân Mỹ là bên đây cũng ăn mừng luôn á. Gần đây là có nhiều cuộc biểu tình giống như chống Mỹ ở Iran nhiều. Thôi mình chụp hình với anh chị. Rồi giờ em muốn hỏi chị một câu, đó là trước khi chia tay, đó là điều chị mãn nguyện nhất khi mà được trở thành công dân của Iran là gì? Iran, Vietnam, Yeah. brother. Brothers. Chị cũng không biết trả lời sao luôn. What is your happiness when you have a wife in Vietnam? I'm so happy. Yeah, she very happy. Vietnam wife so much. Yeah, số 1. Iran wife Vợ, welcome. vợ Việt Nam số 1. Yeah. Còn chị thì sao? Khi mà lấy Vietnam. Thì giờ có ổng thì có ổng thôi chứ giờ sao? Thôi hạnh phúc rồi. Yeah, cảm ơn chị nhiều. Đưa một đoạn đường mà 4-5 tiếng đồng hồ. Gần 400 cây số, trời ơi. Quá trời xa luôn. Bây giờ anh chị còn phải quay trở lại thành phố Nghi Lăng là crash lại nữa chứ. Thank you. Bye. My parents, thank you. Bye chị. Bye chị. Bye. Dạ an toàn nha. Dạ.
Nên tranh thủ con nhớ dữ rồi. Ở đây Máy điện thoại rồi cầm trên tay thì nó chạy đi. Lúc mà đánh giặc á, người ta trốn chạy hết, nó vô nhà người ta ở còn cho mướn nữa. trời ơi Mấy người tăng á, Cho mướn là sao? lấy nhà tao ở còn cho người khác thuê. chạy giặc đi trốn xuống dưới miền Bắc của chị, nó vô đây nó ở nó còn cho người nhà nó mướn nữa. Ghê gì. Ai cũng sợ ở đây mà dám vô đây ở. Không sợ bom đạn luôn. Nó còn gì nữa sợ bom đạn. Xe. Rồi thôi đi đi chị cô. Good night. Goodbye. See you again. See you again, my friend. Iran and Vietnam. Yeah. Bye bye. Về nhé. Bye bye. Bye bye. Thank you. Bye luôn nghe đi rồi. Bye. Đi luôn đi. I'm saying my friend to Nash again. Đi luôn đi. Đi nữa đi. Now I want to go. I'm happy. I'm happy to come. Yeah. Okay. Thank you. Bye bye. Bye. Safe trip.